Bích Nga rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Nối kết yêu thương. Chương trình này do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Quỹ tài trợ Vinacapital thực hiện. Thưa quý vị và các bạn, và như thường lệ, mở đầu chương trình ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi một thông tin cộng đồng. Tiếp nối những hoạt động khảo sát thực tế thực trạng trẻ em nghèo ở vùng sâu vùng xa, vừa qua, Đoàn Nhịp tim Việt Nam đã phối hợp với Bệnh viện Đại học Y Dược, Hội Bảo trợ người tàn tật, trẻ mồ côi và bệnh nhân nghèo tỉnh Bến Tre tổ chức đến các huyện Mỏ Cày Bắc, Giồng Trôm, Thạnh Phú, Ba Tri, tỉnh Bến Tre để trực tiếp xem xét các hồ sơ và khám sàng lọc, giúp các bác sĩ đưa ra những quyết định chính xác, lựa chọn những ca bệnh nặng và nghèo khó để đưa vào diện tài trợ và phẫu thuật ngay. Cả 4 trường hợp trong chuyến khảo sát này đều đã được các bác sĩ chuẩn đoán có nguy cơ cao, nên đã được Nhịp tim Việt Nam quyết định phẫu thuật trong tháng 5. Trong đó có trường hợp bé Nguyễn Thị Thảo Vi ở Giồng Trôm 7 tháng tuổi, sức khỏe quá suy kém, suy dinh dưỡng nặng, không thể phẫu thuật ngay và đã được Nhịp tim Việt Nam, Bệnh viện Đại học Y Dược đưa về Thành phố Hồ Chí Minh chăm sóc 1 tháng trước khi phẫu thuật. Mọi chi phí cho gia đình và bé Thảo Vi trong thời gian ở Thành phố Hồ Chí Minh sẽ do Nhịp tim Việt Nam phối hợp với các đối tác hỗ trợ. Và tiếp theo sau đây, xin được kính mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục chương trình với chủ đề Đến với những trái tim chưa thật bình yên và gặp gỡ với gia đình bé Nguyễn Thị Thảo Vi, một cô bé dễ thương mới ra đời cách đây hơn 7 tháng thưa quý vị. Cha mẹ bé quá nghèo và phải làm ăn nơi xa. Bé đang sống trong tình trạng bệnh tật với ông nội tại vùng quê Giồng Trôm. Nếu như không được thông báo trước, ít ai nghĩ rằng cô bé Thảo Vi 7 tháng tuổi này đang đối phó với một căn bệnh ngặt nghèo. Trái tim em giờ đang thoi thóp với những hy vọng mong manh về một tương lai của sự sống yên bình. Ngày ngày em nằm yên, nào em có biết được nếu như không có một sự hỗ trợ của y học, em chỉ có thể tồn tại trong cuộc đời này một thời gian thật ngắn ngủi. Và để em có được sự hỗ trợ đó, một khoản chi phí quá lớn với cha mẹ em Thảo Vi phải lo toan. Và bây giờ, xin cùng chúng tôi đi tìm lời giải cho bài toán khó về giấc mơ giữ lại sự sống cho bé Thảo Vi. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian ngắn, chương trình của chúng tôi được lên sóng HTV. Ban biên tập của chương trình đã liên tục nhận được những lời giới thiệu từ phía các cá nhân, các tổ chức đoàn thể để giới thiệu cho chúng tôi những trường hợp các em bé bị dị tật tim bẩm sinh. Và thưa quý vị, ngày hôm nay, ngay sau khi nhận được tin từ phía Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo, người tàn tật và trẻ mồ côi tại tỉnh Bến Tre, thì đoàn đã vượt chặng đường hơn 100 km từ Thành phố Hồ Chí Minh và về với ấp 5, xã Hưng Nhượng, Giồng Trôm, Bến Tre. Và ngay sau đây thì xin được kính mời quý vị, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với một trái tim chưa thật bình yên trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta. Xin được giới thiệu với quý vị, đó là bé Nguyễn Thị Thảo Vi, là con của anh Nguyễn Hữu Tài và chị Phạm Thị Dứt. Thưa quý vị, bé Thảo Vi đây ạ. Thảo Vi hiện nay đã là 7 tháng tuổi rồi thưa quý vị. Và đoàn của chương trình của chúng tôi gồm có là bác sĩ Định, là trưởng khoa tim mạch Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, gồm có chị Châu, chị Hiếu là đại diện bên Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo, chị Châu là bên quỹ VCF và chị Huệ của bên quỹ VCF. Và thưa quý vị, ngay sau đây thì mời quý vị chúng ta sẽ cùng với đoàn trò chuyện với gia đình để chúng ta hiểu rõ hơn về trường hợp của bé Vi quý vị nhé. Chắc là ngay sau đây mời bác sĩ Định sẽ đến gần bé Vi hơn để thăm khám cho em. Trường hợp của bé Vi thì chúng ta cũng đã nghiên cứu hồ sơ và đã biết qua được bé là một trường hợp tim bẩm sinh rất là nặng và phức tạp. Tim của bé, tất cả các mạch máu lớn nó đều xuất phát từ tim bên phải hết, và máu lên trên phổi rất là nhiều, làm cho bé bị suy tim nặng. Từ khi sanh ra tới giờ, lúc sanh là bé 3,5 kg, nhưng mà sau 7 tháng thì bé chỉ được có 5 kg thôi, vì cái tình trạng suy tim làm bé không có bú mẹ được bình thường. Hiện tại bé cần được mổ sớm, bởi vì để thêm nữa thì
tình trạng tăng áp lực động mạch phổi nó sẽ rất là cao. Hiện tại thì áp lực động mạch phổi của bé cũng rất là cao rồi, cho nên là càng mổ sớm thì càng tốt. Thể trạng bé nó yếu, rất là yếu như vậy, chúng ta sẽ cần phải nuôi bé một khoảng thời gian chừng vài ba tuần để hy vọng là bé tăng thêm được chừng một ký nữa đi. Cuộc mổ nó sẽ an toàn hơn được một chút xíu. Vâng, kính thưa quý vị, thưa cả đoàn, chúng ta thấy là trên tay bác sĩ Định bây giờ là một sinh linh rất là bé bỏng, và chúng ta cũng biết là đang phải đấu tranh để giành lấy sự sống từng ngày. Vậy thì không biết là cảm nhận của chị Châu khi mà đọc hồ sơ và khi nhìn thấy hình của em và khi nhìn thấy bé Vi ngay lúc này là như thế nào? Thì lúc nãy mình cũng đã coi hồ sơ, nhưng mà khi mà nhìn tận mắt thấy em thì đúng là để lại cái ấn tượng rất là lớn, vì em quá nhỏ so với cái tuổi của em. 7 tháng tuổi mà nhìn em giống như một em bé mới sanh, mặc dù khuôn mặt thì đã lớn hơn. Nhưng mà giống như bác sĩ vừa nói là em mới 7 tháng nhưng mà đã là cần phải can thiệp gấp rồi, chứ không phải là có thể chờ vài tuổi. Thì chúng tôi cũng đã hội ý với lại bên bệnh viện, thì mình sẽ có giải pháp ngay lập tức. Đó là bên Nhịp tim Việt Nam cũng sẽ phối hợp với bệnh viện sẽ đưa em bé lên sớm, và để có thể mình sẽ nuôi em bé một thời gian ngắn và cho em bé được can thiệp càng sớm càng tốt. Vâng ạ, xin được cảm ơn thông tin rất là khả quan mà chị Châu vừa mới mang đến cho chúng ta. Bích Nga xin được trò chuyện thêm với lại gia đình, với ba mẹ và ông của bé Vi. Dạ, thưa anh ạ, anh có thể cho em biết là gia đình mình phát hiện bé bị bệnh khi nào ạ? Phát hiện bệnh khi mà sanh ra khoảng chừng 3 tháng rồi ẩm về ngoại, đám chẩn. Thấy nó ổ rồi em biết. Còn mẹ chăm em có cực lắm không? Chăm cũng cực, nhưng mà thấy nó bệnh còn khổ, thấy nó khổ, nó mệt. Cái nó ngủ không được, cái mỗi đêm cái nó ngủ không được, cái nó nảy lên không mà em vác lên vai, em dỗ ngồi nó ngủ lên vai, em dám bỏ xuống. Em ngồi em dựa vô mép vách cái nó ngủ. Đôi mắt rất là sáng. Ba đừng xúc động quá. Chắc là con mời ông sẽ thay mặt hai vợ chồng sẽ có một đôi lời ạ. Giờ nó già rồi, dữ rồi, mà giờ có hai đứa nó thấy nhỏ này nó bệnh quá thì cũng nhờ ở trong đoàn hỗ trợ giùm. Vậy là. Dạ vâng, kính thưa quý vị và các bạn, như chúng ta thấy là ngay lúc này đây những người trong đoàn cảm thấy rất là xúc động, nhưng mà câu cuối cùng của ông có nói và vẫn còn tin vào cái cuộc mổ trong thời gian sắp tới. Thế thì Bích Nga muốn bác sĩ Định khẳng định một lần nữa về trường hợp của em. Chắc là chúng ta sẽ tiến hành mổ sớm, và tỷ lệ thành công hoặc là tỷ lệ mà chúng ta có thể lạc quan là bao nhiêu % ạ? Trường hợp của cháu thì cuộc mổ nó vấn đề khó khăn là hồi sức sau mổ, tại vì sức khỏe của cháu thì yếu, cân nặng thì nhỏ và áp lực động mạch phổi cũng rất là cao. Đó là những yếu tố mà nó ảnh hưởng tới cái khả năng thành công của cuộc mổ. Nhưng mà chúng tôi cũng sẽ cố gắng hết sức để làm sao để đảm bảo cho cuộc mổ của cháu bé được an toàn. Dạ. Mẹ ơi, bây giờ mẹ nghe bên đoàn nói rồi đó, là bây giờ về phía quỹ VCF cũng như là bác sĩ sẽ cố gắng hết sức để mổ cho em. Thế thì suy nghĩ của chị lúc này như thế nào? Em mong sao mổ sớm cho nó Vi nó khỏe, con em khỏe. Chứ để từng đêm nó thức vậy em thấy cũng nghĩ tới tương lai nói vậy mà còn nghĩ sau này nó khổ. Thế mà mỗi đêm nó thức vậy, nó ngủ không được, rồi sáng lại nó cứ cằn nhằn hoài vậy. Em hay hẩm nó tên tay không có làm được cái gì đó. Có nhiều công việc thì để cho anh đi làm hết trơn. Lo cái mỗi hở cái ở trên đi khám tim cái đi hoài vậy, đâu có làm được gì đâu. Con gái đầu lòng đúng không anh ạ? Vừa rồi thì chúng ta nhận được một tin rất là vui rồi. Chắc bây giờ chị Huệ bên VCF sẽ có một vài món quà gửi đến bé. Thay mặt chương trình Nhịp tim Việt Nam thì em cũng gửi quà tới gia đình. Thì em có một ít sữa để cho mẹ bồi bổ cho bé thêm. Vâng, thưa quý vị và các bạn, chúng ta đã nhìn thấy những giọt nước mắt của những người làm cha làm mẹ, lại chứng kiến đứa con đầu lòng của mình như vậy nữa. Thế thì tất cả những người trong đoàn của chúng tôi đều rất là mong muốn và đều rất là trông chờ vào sự thành công của ca mổ này. Vậy thì người có thể gọi là quyết định tỷ lệ thành công cho ca mổ là bác sĩ Định. Thế thì xin mời bác có thể có đôi lời nhận định về trường hợp của bé Vi cũng như là
sự tin tưởng của chúng ta và sự thành công của ca mổ này ạ? Bé Vi thì rất cần được mổ sớm, bởi vì càng để lâu thì cái tình trạng bé càng nặng hơn và cái khả năng thành công nó càng giảm đi. Bây giờ tình trạng suy dinh dưỡng của bé rất là nặng, chúng ta sẽ phải nuôi bé một thời gian nữa. Tuy rằng sau mổ nó có một số cái khó khăn trong cái khâu hồi sức, cũng như là cái tình trạng tăng áp phổi của bé nó sẽ làm có những cái khó khăn sau khi trong thời gian hậu phẫu. Nhưng mà chúng tôi, ekip của phẫu thuật tim mạch Bệnh viện Đại học Y Dược sẽ cố gắng làm sao hết khả năng chúng tôi để có thể đảm bảo được an toàn cho cuộc mổ của cháu. Và thưa quý vị và các bạn, vừa rồi là một trường hợp khá là điển hình của bệnh tim bẩm sinh ở trẻ em. Với một em bé chỉ mới 7 tháng tuổi thôi, và quý vị cũng có thể thấy là đằng sau sinh lên bé nhỏ này là niềm kỳ vọng của cả một gia đình trẻ, đứa con đầu lòng thưa quý vị. Và tất cả những người thực hiện chương trình của chúng tôi sẽ cố gắng về phía bệnh viện cũng như là về phía quỹ sẽ đưa em lên Sài Gòn và tiến hành ca mổ trong thời gian sớm nhất để chúng ta được nhìn thấy một Thảo Vi khỏe mạnh, một Thảo Vi hồn nhiên, một Thảo Vi với ánh mắt rất là trong sáng sẽ có thể vững bước trong thời gian sắp tới. Vâng ạ, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với chuyên mục tiếp theo. Vâng, thưa quý vị, hơn khoảng 20 ngày kể từ cái ngày mà chúng tôi rời khỏi Bến Tre và rời khỏi gia đình của bé Thảo Vi, thì ngày hôm nay ekip thực hiện chương trình hiện đang có mặt tại Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, và hiện nay thì các bác sĩ đang thăm khám cho bé Thảo Vi. Và thưa quý vị, đúng như những gì mà bác sĩ đã chỉ định và như những gì mà chương trình đã cam kết, thì ngày hôm nay bé đã được đưa lên Thành phố Hồ Chí Minh và đã được nuôi dưỡng trong suốt 20 ngày vừa qua. Và đến thời điểm hiện tại thì chúng ta sẽ cùng thăm hỏi bác sĩ là tình hình của bé có sẵn sàng cho ca phẫu thuật sắp tới hay không. Dạ, bác có thể cho biết là tình hình của bé Thảo Vi hiện nay như thế nào và bé có sẵn sàng cho cuộc phẫu thuật sắp tới không ạ? Thì bé Thảo Vi thì cháu này là được 8 tháng tuổi và cái chẩn đoán của cháu là cái thất phải hay đường thoát, tức là bình thường thì nó mỗi cái thất thì nó sẽ có một cái đường thoát, một cái động mạch, nhưng của cháu nó bị tim bẩm sinh cho nên là một cái thất phải nó 2 đường thoát, cho nên đó là một cái dị tật tim bẩm sinh rất là nặng. Và ngoài ra cháu nhỏ cái tháng tuổi thì là 8 tháng, thứ hai nữa là cháu trước khi nhập viện là cháu có một cái suy dinh dưỡng khá là nặng. Cho nên khi mà cháu vào đây thì chúng tôi đã cố gắng cho cái điều trị dinh dưỡng, cho nên hôm nay thì thấy cháu đã khá hơn rất là nhiều. Với cái kinh nghiệm ở đây cũng như là với cái tiến triển của cháu như thế này thì tôi nghĩ là chúng tôi sẵn sàng cho cái cuộc mổ cho bé Thảo Vi hôm nay. Thưa quý vị, bên cạnh tôi bây giờ là bà Robin, là giám đốc điều phối của Quỹ Nhịp tim Việt Nam tại Việt Nam, và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng trò chuyện với bà Robin. Quả thật rất là may mắn khi ngày hôm nay được nhìn bé, mặc dù là còn rất nhỏ nhưng mà được cứu chữa từ sớm, bởi vì là đa phần những bệnh nhân khi mà bị dị tật tim bẩm sinh thì hầu như là các em không có tuổi thơ, bởi vì là cả tuổi thơ của các em là chỉ bị căn bệnh này ám ảnh triền miên. Và ngoài ra thì khoảng năm 2004 thì khả năng phẫu thuật lúc bấy giờ của Việt Nam chúng ta thì cũng chưa đủ khả năng để phẫu thuật cho những ca bé nhỏ như thế này. Nhưng mà cho đến thời điểm hiện tại thì chúng ta rất là đáng mừng với cái sự tiến triển, với cái sự phát triển của nền y học Việt Nam, và để chúng ta có thể giải quyết được những ca bé nhỏ và em được mổ sớm, và càng sớm thì thưa quý vị sẽ rất tốt cho các bệnh nhân bị tim. Chỉ một thời gian ngắn sau chuyến khảo sát, Quỹ Nhịp tim Việt Nam đã tài trợ cho em Thảo Vi được phẫu thuật tại Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Do chính tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hoàng Đình, trưởng khoa phẫu thuật tim mạch Bệnh viện Đại học Y Dược thực hiện. Ca phẫu thuật đã được thực hiện bởi những tấm lòng nhân ái, sự chia sẻ hết sức tốt đẹp của Quỹ Nhịp tim Việt Nam và của các y bác sĩ, cùng rất nhiều tấm lòng nhân ái đã góp công sức tài chính cho chương trình phẫu thuật tim nhân ái này. Chúng ta cùng chúc cho ca phẫu thuật thành công để cô bé sớm có trái tim khỏe mạnh, sức khỏe ổn định, để ba mẹ an tâm làm ăn, lo tương lai cho cả gia đình. Hy vọng sẽ sớm gặp lại Thảo Vi và ba mẹ bé trong chương trình kỳ tới với một nụ cười thật tươi, thật hạnh phúc. Tất cả những gì có thể làm cho bé Vi thì chương trình cũng đã làm hết sức mình.
và bây giờ chúng ta chỉ còn trông chờ vào đôi bàn tay của các y bác sĩ sẽ nỗ lực để phẫu thuật cho ca phẫu thuật của bé Vi được thành công. Và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình Nối kết yêu thương tuần sau để chúng ta cùng chờ tin vui từ cuộc phẫu thuật ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nối kết yêu thương ngày hôm nay đến đây xin được tạm dừng. Và thay mặt những người thực hiện chương trình, Bích Nga xin được chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau. 100% đóng góp của bạn vào Nhịp tim Việt Nam sẽ được sử dụng trực tiếp giúp phẫu thuật cho trẻ em nghèo bị bệnh tim bẩm sinh. Mọi chi tiết xin liên hệ số 24 Nguyễn Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Điện thoại 08 3827 8787. Website nhịp tim việt nam.org.